Nếu bạn từng lướt mạng xã hội và bắt gặp những video đồ ăn vỉa hè của Ấn Độ, chắc chắn không ít lần bạn đã hết hồn với cảnh người bán hàng thì bốc đồ ăn bằng tay trần, rồi thì cái nồi dầu chiên đen như là than, hay những món ăn trông không thể nuốt nổi. Nhưng câu hỏi lớn là tại sao ẩm thực đường phố Ấn Độ lại bị gắn mác kinh khủng và mất vệ sinh đến như vậy? Vì sao ẩm thực đường phố Ấn Độ khiến bạn không dám đói? Có phải tất cả đều bẩn thỉu như những lời đồn hay không? Trước khi đi vào chi tiết, hãy nói một chút về sức hút của đồ ăn đường phố Ấn Độ, bởi vì người ta vẫn cứ ăn và vẫn cứ bán rất bình thường. Ấn Độ là một đất nước rất đa dạng với dân số hơn 1,4 tỷ dân, là đất nước đông dân nhất trên thế giới, hàng ngàn dân tộc, hàng trăm tôn giáo và nhiều vùng miền khác nhau. Và ẩm thực đường phố ở đây cũng giống như một bức tranh đầy màu sắc. Nó phản ánh sự phong phú của văn hóa. Theo Tổ chức Nông lương Liên Hiệp Quốc, có tới khoảng hơn 2,5 tỷ người trên toàn cầu ăn thức ăn đường phố mỗi ngày. Và đó đã là con số thống kê được của nhiều năm trước. Còn bây giờ có lẽ con số đã gia tăng thêm, và Ấn Độ chắc chắn là một trong những thị trường đông đảo nhất của thức ăn đường phố. Nhưng vấn đề được đặt ra ở đây là bên cạnh sự hấp dẫn, đồ ăn đường phố Ấn Độ lại thường xuyên xuất hiện trong những video với những tiêu đề ví dụ như đồ ăn kinh dị bậc nhất thế giới hay không thể tin nổi là người ta ăn cái này. Những cảnh như là người bán hàng trộn đồ ăn bằng tay trần, nước rửa bát đục ngầu hay quầy hàng nằm cạnh cống rãnh khiến nhiều người, đặc biệt là khách du lịch, cảm thấy rùng mình và cực kỳ đáng sợ, không dám ăn, không dám thử, không dám nghĩ đến. Có rất nhiều lý do khiến đồ ăn đường phố Ấn Độ bị gắn mác mất vệ sinh, và đúng là nó mất vệ sinh thật. Lý do đầu tiên rất dễ hiểu là do họ đông dân, mà đông dân thì rất là khó sạch. Cứ đến với những cái khu vực nào đông dân cư, những cái khu chung cư bán quầy ăn ở phía dưới rồi cổng trường, chúng ta cũng thấy ngay ở Việt Nam chứ không phải Ấn Độ. Chỗ nào mà đông nhộm nhoạm thì rất là khó để mà sạch sẽ. Ấn Độ là quốc gia đông dân nhất trên hành tinh. Những thành phố lớn như là Delhi, Mumbai hay là Calcutta luôn trong tình trạng quá tải. Hạ tầng đô thị ở đây, đặc biệt là các khu chợ lúc nào cũng đông đúc và thường không theo kịp tốc độ đô thị hóa. Kết quả là những quầy hàng đường phố đã mọc lên. Nó mọc lên thường ở những nơi thiếu nước sạch, hệ thống xử lý rác gần như là bằng không, có khi lại nằm ngay cạnh bãi rác, và chúng tạo ra những bãi rác và môi trường xung quanh thì ôi thôi, bẩn không thể tả nổi. Ở Ấn Độ thì không có một con số thống kê nào, nhưng ở Việt Nam từng có một báo cáo ước lượng như thế này. Khoảng 30% điểm bán thức ăn đường phố ở Việt Nam đặt gần bãi rác, nhà vệ sinh hoặc cống rãnh, và gần như 100% các cơ sở không có đủ nước sạch để sử dụng. Đấy là ở Việt Nam. Còn ở Ấn Độ, chúng ta cứ nhìn những cái video đấy, xem những trải nghiệm của những người từng đi Ấn Độ, thì chắc chắn tình trạng này còn tồi tệ hơn, vì mật độ dân số cao và ý thức vệ sinh công cộng của Ấn Độ thì có lẽ là chưa được tốt như Việt Nam. Mặc dù Việt Nam thì cũng không phải là tốt lắm. Một trong những hình ảnh kinh điển của đồ ăn đường phố Ấn Độ là hình ảnh những người bán hàng dùng tay để mà bốc, hoàn toàn là tay trần, không có bao tay. Họ trộn, họ phục vụ thức ăn, mồ hôi mồ kê thì nhễ nhại. Ở Ấn Độ, ăn bốc bằng tay là một phần văn hóa, đặc biệt trong các gia đình Hindu và Hồi giáo. Nhưng khi người bán hàng dùng tay trần để mà nhào bột, nhét nhân vào bánh, thậm chí nhúng tay vào nước chấm, thì đó lại là một chuyện hoàn toàn khác. Những cái thứ dùng để nấu ăn cũng là một vấn đề rất lớn. Nồi chiên dầu đen xì, chảo dính đầy cặn, hay thùng đựng nước sử dụng nhiều lần mà không rửa sạch cũng là hình ảnh quen thuộc. Dầu chiên thường được dùng đi dùng lại cho đến khi chuyển sang màu đen như là luyên, sinh ra những chất độc hại có thể gây ung thư nếu tiêu thụ lâu dài. Một nghiên cứu tại Ấn Độ cách đây vài năm cho thấy 80% dầu chiên được tái sử dụng ở những quầy hàng đường phố, tức là vượt quá mức an toàn, chứa đầy những hợp chất độc hại. Ngoài ra, hơn 2,5 triệu ca ngộ độc thực phẩm được ghi nhận hàng năm ở Ấn Độ, phần lớn liên quan đến thức ăn đường phố không đảm bảo vệ sinh. Xin được nhắc lại là hơn 2,5 triệu ca ngộ độc thực phẩm hàng năm, và con số này có thể sẽ còn lớn hơn. Ẩm thực mất vệ sinh bởi vì nguyên liệu thì cũng mất vệ sinh, nó thường có giá rẻ và không rõ nguồn gốc. Để mà bán có lãi, để tối ưu chi phí, thì nhiều người bán sử dụng thực phẩm chất lượng thấp, rau củ héo, thịt để lâu ngày hoặc hải sản không được bảo quản đúng cách. Trong cái điều kiện nắng nóng oi bức của Ấn Độ, thực phẩm rất dễ bị hỏng, đặc biệt khi không có tủ lạnh hoặc thiết bị bảo quản, bởi vì đều mang ra phố và bán hết rồi. Một số người bán còn dùng phụ gia không an toàn như là phẩm màu công nghiệp, chất bảo quản, hoặc là thậm chí trộn với thực phẩm ôi thiêu cùng gia vị cay nồng để mà che mùi đi. Đây là một trong những nguyên nhân chính khiến đồ ăn đường phố Ấn Độ bị coi là kinh khủng khiếp. Ví dụ năm 2022, một vụ việc gây sốc ở Hyderabad đã liên quan đến một quầy bán bánh. Người ta phát hiện người bán sử dụng thịt gà ôi thiêu trộn với nhiều gia vị để che mùi.
Kết quả là hơn 50 người phải nhập viện vì ngộ độc thực phẩm. Vụ việc này được báo chí Ấn Độ đưa tin rộng rãi, làm dấy lên làn sóng tranh cãi về vệ sinh an toàn thực phẩm. Một lý do lớn khiến đồ ăn đường phố Ấn Độ mất vệ sinh là sự thiếu kiểm soát từ những cơ quan chức năng. Ngành đường phố ở Ấn Độ phụ thuộc vào khu vực không chính thức với hàng triệu người bán hàng rong, không có giấy phép kinh doanh hay chứng nhận vệ sinh an toàn thực phẩm. Theo Hiệp hội Bán hàng rong Ấn Độ, có khoảng 10 triệu người đang bán hàng rong trên khắp cả nước này, nhưng chỉ một phần nhỏ được đào tạo về vệ sinh, và có đào tạo người ta cũng không quan tâm cho lắm. So sánh với nhiều quốc gia khác, ví dụ như là Singapore, nói thật là cả thế giới so với Singapore thì đều bị thiệt, nhưng cũng nên so một chút. Nơi những quầy hàng rong được quy hoạch trong những trung tâm ẩm thực với điện, nước, hệ thống xử lý rác thải đầy đủ, thì ở Ấn Độ việc quản lý gần như là không có. Nhiều người bán không biết đến những tiêu chuẩn như bảo quản thực phẩm ở nhiệt độ an toàn hay rửa dụng cụ bằng nước sạch. Bây giờ hãy đến với phần mà chắc chắn các bạn đang chờ đợi, những món ăn bị coi là kinh khủng và mất vệ sinh nhất trong ẩm thực đường phố Ấn Độ. Pani Puri là món ăn vặt rất nổi tiếng ở Ấn Độ. Đây là những món ăn gồm những cái bánh hình quả bóng giòn rụm, nhét nhân đậu, khoai tây và đổ đầy nước chấm cay. Khi cắn một miếng, nước chấm bùng nổ trong miệng, giống như một quả bom nước, nghe rất ngon. Nhưng đây là món bị chỉ trích nặng nề nhất vì vấn đề vệ sinh. Lý do nước chấm của món Pani Puri thường được làm từ nước lã không qua đun sôi và chứa đầy vi khuẩn. Người bán thường dùng tay trần để nhét nhân và nhúng tay vào thùng nước, làm tăng nguy cơ lây bệnh. Thùng nước đó đôi khi được tái sử dụng cả ngày mà không thay, trở thành ổ vi khuẩn thực sự. Hay như món chaat là món ăn nhẹ làm từ bột chiên, trộn với khoai tây, đậu, sữa chua và các loại nước sốt cay. Món này rất ngon nhưng lại dễ bị nhiễm khuẩn vì nguyên liệu tươi như rau và sữa chua không được bảo quản đúng cách. Nhiều quầy hàng cũng dùng nước lã để làm nước sốt hoặc để nguyên liệu ngoài trời quá lâu, thu hút ruồi nhặng bôi đầy. Một số món ăn đường phố thì sử dụng nội tạng động vật như là gan xào hay là não rán. Với người Ấn, đây là những món ăn bổ dưỡng, nhưng với khách du lịch, đặc biệt là những người phương Tây, những người vốn không quen ăn nội tạng như vậy, thì chỉ cần nhìn thôi đã chạy mất dép. Vấn đề vệ sinh càng làm mọi thứ trở nên tệ hơn. Nội tạng dễ ôi thiu nếu không được bảo quản lạnh, và nhiều người bán hàng xào xáo nội tạng trên những chảo dầu bẩn, khiến món ăn trở thành những cơn ác mộng. Ngoài ra, các loại đồ uống đường phố thì cũng rất là khủng khiếp. Nước mía, nước chanh cũng dễ gây ngộ độc. Nếu bạn từng xem những video mà họ làm nước này rồi, có khi dùng cả chân để ép. Hoặc nếu mà ép bằng máy thì cũng là những máy cũ kỹ đầy cặn bẩn. Trong khi có những món đôi khi từng làm từ sữa chua hoặc là đồ ăn thức uống để lâu ngày. Nước đá, một thành phần phổ biến, cũng thường được làm từ nước lã, chứa đầy vi khuẩn. Vậy thì cái việc mất vệ sinh ẩm thực trong đường phố Ấn Độ đã để lại những hậu quả gì? Câu trả lời là rất nghiêm trọng. Ngộ độc thực phẩm là vấn đề phổ biến ở Ấn Độ, đặc biệt với khách du lịch không quen với điều kiện địa phương. Ấn Độ ghi nhận hơn 2,5 triệu ca ngộ độc thực phẩm mỗi năm, phần lớn liên quan đến thức ăn đường phố. Những triệu chứng phổ biến bao gồm có đau bụng, tiêu chảy, nôn, mửa, sốt. Những bệnh như là tiêu chảy, thương hàn, viêm gan và thậm chí là tả có thể lây qua thực phẩm và nước uống không an toàn. Với khách du lịch, cụm từ khóa Delhi Belly, đây là cơn đau bụng khét tiếng khi ăn đồ ăn đường phố. Trung bình cứ 10 người được hỏi thì một người khách du lịch gặp vấn đề về tiêu hóa khi thử đồ ăn đường phố Ấn Độ, chủ yếu do vi khuẩn hoặc gia vị lạ. Đến đây, chắc nhiều người sẽ nghĩ đồ ăn đường phố Ấn Độ quá bẩn, không ai dám ăn. Nhưng khoan, hãy nhìn từ một góc cạnh khác. Dù có nhiều vấn đề vệ sinh nhưng không phải tất cả đồ ăn đường phố Ấn Độ đều nguy hiểm. Vẫn có những quầy hàng sạch sẽ và nhiều người dân địa phương vẫn ăn uống bình thường mà không sao. Bởi vì với chúng ta, bốc tay thì hơi ghê, chứ với người Ấn Độ nó là rất bình thường. Ở Ấn Độ ăn bốc là một phần của văn hóa và nhiều người bán hàng coi việc dùng tay trần là cái chuyện mặc nhiên. Người dân địa phương thì cũng thấy như thế và họ đã quen với ăn kiểu như vậy. Hệ tiêu hóa của họ đã làm quen được nên họ ít gặp vấn đề hơn so với khách du lịch. Và dù có vấn đề vệ sinh không thể phủ nhận, đồ ăn đường phố Ấn Độ khá ngon và rẻ. Hương vị độc đáo từ nhiều gia vị là điều khiến nhiều người vẫn liều mình thử. Dù có rủi ro, không phải ai ăn đồ ăn đường phố Ấn Độ cũng bị đau bụng. Những người Ấn Độ với hệ tiêu hóa đã quen thường ăn uống thoải mái. Khách du lịch nếu chọn đúng quầy hàng sạch sẽ và đông khách cũng có thể thưởng thức mà không lo lắng. Còn bạn có dám thử những món ăn được đề cập đến trong video hay không? Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.